2 giờ sáng, khi phần lớn mọi người còn đang ngủ, có những người đã lặng lẽ bước vào một ca làm việc rất đặc biệt. Phía trước họ là hàng trăm cây số đường ray, phía sau họ là hàng trăm, thậm chí hàng nghìn hành khách đang yên tâm ngủ trên tàu. Và chỉ cần một tín hiệu bị bỏ sót, một đường ngang bất ngờ hoặc vài giây mất tập trung, cả chuyến tàu có thể rơi vào tình huống nguy hiểm. Đó chính là một ngày làm việc của lái tàu Bắc Nam. Nhiều người nhìn từ bên ngoài thường nghĩ lái tàu chỉ cần ngồi trong buồng lái, kéo ga, quan sát đường ray rồi cho tàu chạy. Nhưng sự thật phía sau buồng lái lại áp lực hơn rất nhiều. Một ngày của lái tàu thường bắt đầu khi thành phố vẫn còn chìm trong bóng tối. Có những chuyến tàu xuất phát lúc 3 giờ sáng, nghĩa là người lái tàu phải thức dậy từ 1 hoặc 2 giờ sáng để chuẩn bị. Khi ngoài đường còn vắng lặng, khi nhiều gia đình vẫn đang ngủ say, họ đã rời khỏi nhà, mang theo túi đồ cá nhân, giấy tờ cần thiết và bước vào một ca làm việc dài phía trước. Có hôm trời mưa trắng đường ray, có hôm nắng hầm hập, buồng lái nóng như một chiếc hộp sắt. Có hôm vừa xa nhà, vừa thiếu ngủ, vừa mệt sau những ca trước đó. Nhưng giờ tàu chạy thì không chờ ai. Đã vào ban là phải tỉnh táo, đúng giờ và sẵn sàng. Nhưng đó vẫn chưa phải điều áp lực nhất. Khi đến đơn vị nhận ban, việc đầu tiên không phải là lên tàu ngay, mà là kiểm tra kế hoạch chạy tàu, hồ sơ, mệnh lệnh, lịch trình và những thông báo mới nhất trên tuyến. Tuyến đường sắt Bắc Nam dài, qua nhiều địa hình khác nhau, từ đồng bằng, đô thị, đường ngang dân sinh cho đến những đoạn đèo dốc, rừng núi và khu vực vắng người. Chỉ cần bỏ sót một thông tin nhỏ, người lái tàu có thể bị động khi gặp tình huống trên đường. Sau đó là kiểm tra đầu máy. Đây là bước không thể làm qua loa. Từ hệ thống phanh tàu, còi tàu, đèn chiếu sáng, tín hiệu, đồng hồ áp suất, hệ thống liên lạc cho đến tình trạng kỹ thuật của đầu máy đều phải được kiểm tra cẩn thận. Bởi khi đoàn tàu đã rời ga, mọi sự chủ quan đều có thể phải trả giá bằng an toàn của cả hành trình. Trong lúc nhiều hành khách chỉ quan tâm ghế ngồi, giường nằm, hành lý hay giờ đến nơi, thì ở phía đầu tàu, người lái tàu đang âm thầm chuẩn bị cho một chuyến đi mà không được phép sai sót. Điều tiếp theo mới thực sự khiến nhiều lái tàu căng thẳng. Khi hiệu lệnh xuất phát vang lên, đoàn tàu bắt đầu từ từ rời ga. Những bánh sắt nặng nề lăn trên đường ray. Phía sau, hành khách có thể tranh thủ ngủ thêm, ăn sáng, nói chuyện hoặc ngắm cảnh qua ô cửa. Nhưng phía trước, trong buồng lái, công việc căng thẳng mới thực sự bắt đầu. Khác với ô tô, tàu hỏa không thể đánh lái để tránh chướng ngại vật, cũng không thể phanh gấp rồi dừng lại ngay được. Một đoàn tàu nặng hàng trăm, thậm chí hàng nghìn tấn, cần một quãng đường dài để dừng hẳn. Vì vậy, người lái tàu phải phát hiện nguy cơ từ rất sớm. Mắt không chỉ nhìn đường ray, họ còn phải đọc tín hiệu, canh tốc độ, theo dõi đường ngang, quan sát người và phương tiện hai bên, lắng nghe tiếng máy, để ý áp suất phanh và phản ứng ngay khi có điều bất thường. Từng tín hiệu, từng khúc cua, từng cây số đường ray phía trước, tất cả đều đòi hỏi sự tập trung liên tục. Và đây là khoảnh khắc nguy hiểm nhất trong cả hành trình. Điều khiến lái tàu căng thẳng nhất đôi khi không phải sự cố kỹ thuật, mà là những tình huống bất ngờ từ con người. Một chiếc xe máy cố băng qua đường ray khi tàu đang đến gần. Một người đi bộ mất tập trung. Một phương tiện vượt chắn chỉ vì nghĩ mình còn kịp. Hoặc một ai đó đứng quá gần đường tàu mà không nhận ra nguy hiểm đang lao tới. Với người ngoài cuộc, đó có thể chỉ là một khoảnh khắc liều lĩnh, nhưng với lái tàu là vài giây căng thẳng đến nghẹt thở. Họ kéo còi, xử lý phanh, quan sát phía trước và chỉ mong người kia kịp rời khỏi đường ray. Có những giây phút, người lái tàu nhìn thấy nguy cơ từ xa nhưng không thể làm gì hơn ngoài việc xử lý đúng quy trình và hy vọng tình huống không xấu đi. Đó là áp lực mà không phải ai cũng hiểu. Nhiều người từng hỏi, trong lúc tàu chạy, lái tàu có được nghỉ ngơi không? Thực tế, khi đoàn tàu đang vận hành, người lái tàu gần như không có khái niệm nghỉ ngơi theo cách bình thường. Mỗi phút trôi qua đều phải quan sát, lắng nghe và kiểm soát. Chỉ cần một âm thanh lạ từ đầu máy, một tín hiệu bất thường, một thay đổi nhỏ trên đường ray đều phải nhận ra càng sớm càng tốt. Nhưng đó vẫn chưa phải điều áp lực nhất. Áp lực còn lớn hơn trong những chuyến tàu đêm. Khi màn đêm phủ xuống đường ray, tầm nhìn bị thu hẹp lại. Ánh sáng phía trước chủ yếu đến từ đèn đầu máy. Hai bên đường là những khoảng tối kéo dài. Có đoạn tàu chạy qua cánh đồng vắng, có đoạn xuyên qua rừng núi,
Có đoạn chỉ còn tiếng máy nổ, tiếng bánh sắt va đều trên dây và ánh đèn cắt qua màn đêm. Đó là khoảnh khắc vừa đẹp vừa cô đơn. Đẹp vì người lái tàu được nhìn thấy một Việt Nam rất khác, yên tĩnh, sâu thẳm và bình dị. Nhưng cô đơn vì giữa đêm khuya, khi mọi người đang ngủ, họ vẫn phải căng mắt nhìn về phía trước, không được thả lỏng, không được lơ là. Có những đêm, con đã ngủ từ lâu, họ mới có thời gian gọi về nhà vài phút. Có những bữa cơm phải ăn vội trong lúc chờ ban. Có những dịp lễ, Tết, khi nhiều người đoàn tụ bên gia đình, thì người lái tàu vẫn đang trên hành trình đưa người khác về nhà. Điều tiếp theo mới thực sự khiến nhiều lái tàu căng thẳng. Đó là những cung đường dài, thời tiết khắc nghiệt và sự mệt mỏi tích tụ sau nhiều giờ làm việc. Ngồi trong buồng lái không có nghĩa là nhàn, cơ thể có thể ít di chuyển nhưng đầu óc luôn phải hoạt động. Càng chạy lâu, sự mệt mỏi càng dễ xuất hiện, và chính lúc mệt nhất lại là lúc người lái tàu càng phải giữ mình tỉnh táo nhất. Trên tuyến Bắc Nam có những đoạn đông dân cư, nhiều đường ngang, nhiều phương tiện qua lại. Có những đoạn đèo dốc, cua gấp, địa hình phức tạp. Có những ngày mưa lớn, tầm nhìn hạn chế. Có những ngày nắng gắt, mặt day hấp nhệt, buồng lái oi bức. Mỗi điều kiện khác nhau lại đòi hỏi người lái tàu có cách xử lý khác nhau. Và người ngoài ngành rất ít khi thấy được những áp lực đó. Họ chỉ thấy đoàn tàu đi qua, chỉ nghe tiếng còi vang lên rồi xa dần. Nhưng trong buồng lái, từng quyết định đều phải chính xác, từng thao tác đều phải chắc chắn, từng giây đều gắn với trách nhiệm an toàn. Thế nhưng hành trình vẫn chưa kết thúc khi tàu đến ga. Nhiều người nghĩ tàu dừng bánh là xong, hành khách xuống ga kéo hành lý rời đi, ai về nhà nấy. Nhưng với lái tàu, chuyến đi vẫn còn phần việc cuối cùng. Họ phải kiểm tra lại tình trạng đầu máy, ghi nhận những bất thường nếu có, báo cáo quá trình vận hành, bàn giao thông tin cần thiết và hoàn tất thủ tục sau chuyến tàu. Có những ca làm việc kết thúc khi trời đã tối, có những chuyến về đến nơi thì cơ thể đã rã rời, nhưng chỉ còn lịch chạy tàu, họ lại tiếp tục chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Đằng sau mỗi chuyến tàu Bắc Nam không chỉ có đường ray, đầu máy và toa xe, đằng sau đó còn là những con người lặng lẽ làm việc trong kỷ luật, trách nhiệm và áp lực. Họ không xuất hiện nhiều trước ống kính, không phải lúc nào cũng được hành khách biết tên, nhưng chính họ là những người ngồi phía trước, mở đường cho cả đoàn tàu đi qua đêm tối, mưa gió, nắng nóng và hàng trăm cây số đường dài. Có thể lận sau, khi bạn nhìn thấy một đoàn tàu Đắc Nam lướt qua, bạn sẽ không chỉ thấy đó là một phương tiện giao thông bình thường. Bạn sẽ thấy phía trước đoàn tàu ấy là một buồng lái nhỏ, nơi có những người đang căng mình quan sát từng tín hiệu, từng đường ngang, từng mét giây phía trước. Và có lẽ sau khi hiểu được một ngày làm việc của họ, chúng ta sẽ thêm trân trọng nghề lái tàu, một nghề thầm lặng nhưng mang trên mình trách nhiệm rất lớn, là đưa mỗi chuyến tàu đi đến nơi an toàn.